Siêu mẫu Hà Anh đưa ra những lý do khiến cho vẻ đẹp của HNIE được quốc tế đánh giá cao và khẳng định vẻ đẹp thuần Việt không phù hợp với các cuộc thi nhan sắc của thế giới. Mới đây, sau khi lọt vào top 5 Hoa hậu Hoàn vũ thế giới, HNIE lại được bình chọn là Hoa hậu đẹp nhất thế giới. Chị nghĩ sao về thành tích này của người đẹp quốc ED? Tôi nghĩ gọi là thành tích thì không nên. Đây là niềm vinh hạnh của HNI, của người ED nói riêng và của Việt Nam nói chung. Đối với tôi thấy rất tự hào và thích thú khi một vẻ đẹp của dân tộc ED được đại diện cho sắc đẹp của dân tộc Việt Nam và có những thành công nhất định, đáng tự hào trên đấu trường sắc đẹp quốc tế. Sau khi mới đăng quang Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam, HNIE gặp phải những chỉ trích dữ dội về vẻ bề ngoài. Chị nghĩ vì lý do gì? Từ xưa đến nay, một bộ phận lớn khán giả và cả giám khảo, các nhà tổ chức các cuộc thi sắc đẹp chuyên nghiệp vẫn tự đóng khung về sắc đẹp theo chuẩn gương mặt hậu, sáng sân khấu, xinh xắn, lệ, mềm hạt, mong manh rồi tự cho đó là vẻ đẹp thuần Việt. Từ lâu tôi thấy vô lý và lấy làm tiếc cho những tư duy bó hẹp về cái đẹp. Việt Nam là sự hòa quyện của 54 dân tộc, chưa kể thế hệ mới còn có các em bé Việt lai nhiều quốc tịch khác nhau. Chỉ nhìn ngoài đường thôi cũng thấy vẻ đẹp của phụ nữ Việt thật đa dạng, đa sắc. Tại sao cứ phải ấn định một vẻ đẹp thuần Việt duy nhất? Như tôi cũng vậy, người ta nhận xét tôi có vẻ ngoài TA, vẻ đẹp lạ trong khi tôi là người Việt 100%. Tôi nghĩ, nhiều người mặc định vẻ đẹp Việt là phải giống như bài tả cô giáo có làn da trắng, mái tóc đen, mũi thẳng dọc dưa và đôi môi trúng chín mà họ bị ép học thuộc lòng trong những ngày đầu cấp sách tới trường. Bị một số bộ phận khán giả phản đối vì vẻ bề ngoài không chuẩn Hoa hậu, nhưng theo chị, lý do gì HNIE lại giành được vị trí cao tại cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ thế giới? Tôi đã phát biểu từ cách đây nhiều năm đừng mang nem rán đi thi ở một cuộc thi làm bánh gato để ý nói rằng vẻ đẹp thuần Việt trong mắt chúng ta có thể đẹp thật, nhưng nó lại hoàn toàn đi ngược lại với tiêu chí của cuộc thi quốc tế. Vậy có thi mãi cũng chẳng bao giờ được kết quả cao. Các cuộc thi quốc tế thích những cô gái có gương mặt đẹp, góc cạnh sắc sảo, Việt Nam lại thích gương mặt bầu bĩnh. Hàm răng đều đẹp, nụ cười tự tin, chúng ta thích răng khớp khểnh cho duyên, nụ cười trúng chính. Người ta chuộng thân hình nóng bỏng săn chắc, thì ta thích yếu liễu đào tơ. Người ta thích sự quyến rũ, phụ nữ, tự tin, thì chúng ta thích dính gió sương, dịu dàng, lệ. Vậy rõ ràng, dù những cô gái có vẻ đẹp rất Việt ấy có thể đẹp thật, nhưng không phù hợp tiêu chí cuộc thi quốc tế. HNI xuất thân là một cô gái nghèo. Em tự lập bươn trải từ bé nên có sức khỏe, sự dẻo dai, sức chịu đựng, chịu thương chịu khó. Em làm việc từ bé, độc lập nên có sự tự tin, thấu hiểu. Em làm người mẫu nhiều năm nên có kinh nghiệm, kỹ thuật trình diễn. Bên cạnh đó, cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam cho em bàn đạp tốt, đầu tư trau chuốt cho hình ảnh của em, trang phục của em, giúp em có sự tự tin hơn. Chính vì vậy sắc đẹp của em có cơ hội thực sự tỏa sáng ở đấu trường nước ngoài. Thân hình rắn rỏi của HNIE khi trình diễn áo tắm trong cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ thế giới. Có ý kiến đánh giá, HNIE làm thay đổi chuẩn của vẻ đẹp trong các cuộc thi Hoa hậu tại Việt Nam. Chị nghĩ sao về đánh giá này? Tôi hy vọng là vậy. Việt Nam đang dần hội nhập quốc tế, sự thay đổi trong suy nghĩ, tiêu chí, tiêu chuẩn phải thay đổi là điều tất yếu. Đến 10, 20 năm nữa là thế hệ khi nói đến vẻ đẹp thuần Việt, sẽ không ai có thể định hình. Ví dụ như tôi hay nói vui là năm 2030 con gái tôi Mila sẽ đại diện Việt Nam và sẽ trở thành Hoa hậu Hoàn vũ thế giới. Đến thời điểm đó, cả những em bé lai các quốc tịch sẽ được công nhận là vẻ đẹp đại diện phụ nữ Việt Nam, cũng như một nước Mỹ, Anh, Pháp. Có thể có đại diện Hoa hậu là da màu, hay lai châu Á, châu Mỹ Latin.
Theo chị, các cuộc thi nhan sắc ở Việt Nam hiện nay có nên thay đổi tiêu chí chọn lựa người đăng quang? Theo tôi là nên, nếu như chúng ta muốn có kết quả cao ở các cuộc thi quốc tế. Còn nếu chỉ tổ chức cho vui và ca ngợi nhau trong nhà thì thế nào cũng được. Từ thành tích của HNIE, chị nghĩ các cuộc thi người đẹp ở Việt Nam nên chọn những người đẹp như thế nào để khi đi thi quốc tế có được thành tích cao, như tôi đã liệt kê bên trên. Ngoài ra còn yếu tố tri thức. Tri thức ở đây không phải là bằng cấp tốt nghiệp đại học mà không có trải nghiệm sống, không có cá tính, hiểu biết để hình thành quan điểm riêng thì cũng chỉ là học vẹt, không thể đối đáp với bạn bè quốc tế. Siêu mẫu Hà Anh và con gái. Theo chị, điểm yếu của các người đẹp Việt khi đi thi trong các cuộc thi nhan sắc quốc tế là gì? Không bàn đến ngoại hình nữa. Tôi nghĩ đó là tính thiếu tự lập, sức khỏe yếu, không có kỷ luật, dơ dất, tác phong chậm chạp lề mề và không có cá tính, hiểu biết cũng như quan điểm riêng. Đây là nhận xét chung về các cô gái trẻ, không ám chỉ bất kỳ nhan sắc nói riêng nào. Cảm ơn chị về những chia sẻ trên.